Thì ở đây mình có một làm cái ví dụ về link. Đây là một hệ thống và một nhà máy có 3 khu vực làm việc, là quận R1, quận R2 và quận R3. Thì tại mỗi quận R thì nó sẽ gồm có 4 truyền và 4 line làm việc. Xin chào các bạn, mình là Hồng, kỹ sư của AT SCADA. Thì ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng bộ iLink Tools để tạo một dự án quản trị sản xuất. Thì trong bộ iLink Tools này nó sẽ giúp các bạn tạo một dự án quản trị sản xuất một cách dễ dàng, vì nó đã được tích hợp những cái tool tính toán thông số trong hệ link như là OOE, Configuration, Performance và Quality. Thì các bạn cần kéo thả sử dụng rất là tiện lợi. Thì để hiểu rõ về cách sử dụng cũng như là chức năng của iLink Tools và làm thế nào để tạo dự án quản trị sản xuất, các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Trước khi đi vào phần hướng dẫn sử dụng link để tạo ra một hệ thống quản trị sản xuất, thì mình sẽ đặt ra vài câu hỏi, đó là link là gì và link sẽ mang lại những lợi ích gì cho một hệ thống quản trị sản xuất. Thì các bạn hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Thì link là một nhóm phương pháp có hệ thống liên tục tập trung vào việc nhận diện, loại bỏ lãng phí và những yếu tố bất hợp lý trong quá trình sản xuất, cung cấp dịch vụ của một tổ chức, từ đó cắt giảm chi phí, đồng nghĩa với việc là tăng lợi nhuận, tối ưu hóa việc sử dụng các nguồn nhân lực, rút ngắn thời gian sản xuất, cung cấp các dịch vụ, tăng khả năng đáp ứng yêu cầu của khách hàng. Đó là link. Và những ưu điểm của hệ thống link là: mục tiêu của link là giảm sai số và sự lãng phí, rút ngắn chu kỳ sản xuất, giảm mất tồn kho, nâng cao năng suất lao động, tận dụng cơ sở hạ tầng, tăng cường sự linh hoạt, gia tăng năng suất chung, cung cấp giá trị hoàn hảo cho khách hàng thông qua các quy trình tạo giá trị và không có lãng phí. Thì tổng kết lại, hệ thống link thì nó sẽ giúp cho hệ thống nó sẽ tạo cho hệ thống quản trị sản xuất là giảm đi những cái sai số, những cái sự lãng phí và những cái bất hợp lý trong quá trình sản xuất, đồng thời sẽ tăng lên lợi nhuận cho nhà máy cái hệ thống đó. Thì ở đây mình có làm cái ví dụ về link. Đây là một hệ thống và một nhà máy có 3 khu vực làm việc, là quận R1, quận R2 và quận R3. Thì tại mỗi quận R thì nó sẽ gồm có 4 truyền và 4 line làm việc. Đó. Nhà tên, model của sản phẩm mà line này đang làm việc, là kế hoạch thời gian, là ngày đó là sẽ làm 25.000 giây, đơn vị này để là giây nha các bạn. Đây là tính toán thời gian máy dừng và thời gian máy chạy. Đây là kế hoạch về sản lượng, là kế hoạch thực tế và cái bị loại bỏ. Và cuối cùng là mình sẽ tính ra những thông số OE, A, B, Q của từng line. Từng line thì nó sẽ tổng kết lại, sẽ của khu vực 1 tổng kết lại kế hoạch này, tổng kết lại thời gian máy chạy, máy dừng, kế hoạch tới tổng kết lại này, tổng lại, và từ đó sẽ đưa ra cái kết quả của cuộc R này, là cái thông số như là A, B, Q, OE của hệ thống link. Đây là cái dạng biểu đồ các bạn, tương tự cho cuộc R2 cũng vậy. Rồi sau đó sẽ tổng kết về một hệ thống, một cái nhà máy, thì nó sẽ tổng lại cái thời gian máy chạy, máy dừng của 3 quận R này, dừng tổng lượng sản lượng đặt ra, sản lượng thực tế rồi bị loại bỏ đi, tính ra được những thông số A, B, Q và thông số là OE tổng của nhà máy này. Và đây là những cảnh báo alarm khi có một trong cái quận R nào mà có sự kiện có cảnh báo alarm, thì trên đây nó sẽ hiển thị là màu đỏ, nó bình thường thì màu xám. Đây là liệt kê những cái lỗi. Ngoài ra thì còn có những cái xuất báo cáo như là xuất báo cáo alarm, cáo report, là một cài đặt.
Mục này là để lên kế hoạch các bạn, lên kế hoạch sản xuất. Ở đây các bạn cài đặt kế hoạch sản xuất. Là hôm nay thì là kế hoạch của Word R1 là kế hoạch về thời gian, kế hoạch về sản phẩm, tương tự cho những Word R2, Word R3. Tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để tạo ra một dự án như thế này nha các bạn. Ngoài ra còn có thể giám sát ở trên web nha các bạn, giám sát từ xa. Đây là địa chỉ IP của mình nha, dẫn theo trên web. Cái ví dụ mình đã làm. Đăng nhập vào. Ở đây là giao diện web của hệ thống link, các bạn có thể sử dụng điện thoại mobile để giám sát nha các bạn. Đây là những vị để biểu đồ đánh giữa là ô giữa Word R1, 2 và 3 với hiện biểu đồ cột, biểu đồ file hay những sự kiện họ làm các bạn. Thời giám sát của R1 còn thông số như là OE, A, B, Q với dạng biểu đồ line và biểu đồ column tương tự như R2. Có một report, thử xuất report mình xem nha. Đây, report theo dạng biểu đồ luôn nè. Đây, report data. Đây, report data nha các bạn. Đồ. Đó là một hệ thống link trong hệ thống quản trị sản xuất. Bước tiếp theo để tạo một hệ thống quản trị sản xuất thì đầu tiên các bạn cần mở phần mềm Installation Manager lên, rồi các bạn cài có tool là Island Tool, nhấn vào Install. Finish. Ở đây mình có sử dụng thêm là bộ logo của live chat để diễn họ, mình cài đặt luôn. Rồi giờ mình sẽ tạo các file hoặc add driver server lên. Ở channel là link, driver mình chọn là internal memory nha. New device thì hồi nãy các bạn thấy đấy, ở trong cái hệ thống, trong cái ví dụ mình thì mình sẽ chia làm 3 khu vực là Word R1, R2 và Word R3 là một trang hiển thị tổng của 3 khu vực này. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái Word R1 trước nha. Thì trong hệ thống link lúc nào cũng có cái gì đầu tiên, thông số đầu tiên là OE, là thông số quan trọng nhất. Rồi tiếp theo là số là availability. Tiếp theo là thông số performance. Quality.
đây là những hệ thống mà đây là những thông số mà trong hệ thống Link nào cũng có. OE, Availability, Performance và Quality. Thì để tính được cái trị OE thì cần cái thông số này, và để tính được Availability thì cần tiếp theo là Total Runtime. Total Runtime Total Stop Time. Đây là để tính được cái giá trị performance thì cần cái thông số như là sản lượng kế hoạch, thực tế, và để tính được quality cần thông số là sản phẩm hoàn thành tốt, số lượng nha. Rồi, sản phẩm hư hỏng, sản phẩm được loại bỏ đi á. Rồi thông số đã tính cho giá trị A, B và Q. Và tiếp tục đi vào từng line thì mỗi line thì sẽ có một cái kế hoạch chạy riêng. Mình sẽ đặt là line 1 runtime, line 2 runtime. Đi vào chi tiết của từng line nha các bạn. Bài 3 trước. Mình thiếu rồi. Mỗi line thì nó sẽ có một cái, nó sẽ làm một sản phẩm gì, đặt là model các bạn. Sẽ thêm tên line trước đi. Rồi model, kết thời gian kế hoạch. Rồi tiếp tục là tổng thời gian chạy và dần của từng line. Line 2 runtime. Rồi tiếp tục là thời gian dần của line 1.
tục là kế hoạch sản xuất số lượng, kế hoạch về số lượng của tuần lai. Sản lượng thực tế của tuần lai nha các bạn. Xong rồi tiếp tục đó là những sản phẩm số lượng loại bỏ của tuần lai. Rồi tiếp theo là những chỉ số A, availability, performance và quality overall của tuần lai. Mình sẽ viết tắt chữ availability thành chữ A nha các bạn. Rồi tiếp tục là chỉ số B, line 1. Quy. Rồi tiếp tục là chỉ số OOE của tuần lai. Rồi
cùng là cái lỗi xảy ra ở tầng like các bạn. Và một cái biến giá trị lỗi để mình so sánh với cái lỗi. Thế là các bạn đã tạo tag cho một cái word error xong. Rồi xong mình lưu lại. Và tiếp theo các bạn mở phòng Intact Reader lên. Intact Reader. Rồi bạn bấm New. Yes. Enter. Add driver. Chọn này. Localhost. Gọi địa chỉ IP, các bạn gọi địa chỉ 192.168.1.164 nha. Tại mình đang lấy dữ liệu từ driver server ở trên máy mình để là localhost luôn. Nếu các bạn lấy dữ liệu ở một máy khác thì bạn nhớ chọn gọi địa chỉ IP này vào nha. Tool mình còn on. Ok. Sau xong các bạn đăng ký tắt file này lên. File project register. Link. Yes. Còn hướng dẫn của mình đến đây là hết. Nếu các bạn thắc mắc hay có câu hỏi gì thì các bạn cứ để lại ở dưới bình luận, mình sẽ trả lời cho các bạn. Và cũng đừng quên cho mình xin một like và một subscribe để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.